Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Một công thức để làm bánh bèo mềm mịn, để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn mềm ngon như mới. Với cách đổ sao cho luôn thành công có xoáy đồng tiền chánh giữa là điều mà Hana muốn chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn tuần này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân đậu xanh. Hana sử dụng 150g đậu xanh ca. Sau khi ngâm mềm, mình sẽ đem vo lại thật sạch. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 700ml nước. Đậy nắp lại, bắt lên bếp và nấu cho tới khi đậu xanh sôi. Khi đậu xanh sôi thì mình sẽ cắt bỏ hết phần bọt trên mặt. Mình làm như vậy đậu xanh ăn sẽ thơm và ngon hơn. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần cắt bỏ hết phần bọt trên mặt, chừa lại một ít nước cho xăm sắp mặt đậu. Cho xoong đậu trở lại bếp, mình sẽ nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi đậu xanh mềm thì mình tắt bếp. Và đem đậu xanh đi xay hoặc nghiền cho thật là mịn. Cho đậu vào một cái chảo không dính, thêm vào đậu 1/3 chén nước cốt dừa, 1 muỗng cà phê đường cát. Mình sẽ xào đậu ở lửa vừa và nhỏ khoảng 10 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn đậu có màu vàng đẹp hơn, thì sau khi trộn đậu và nước cốt dừa xong, mình sẽ thêm một giọt màu vàng và xào thêm khoảng 10 phút nữa. Khi xào đậu, cô bác, anh chị và các bạn đừng xào khô quá, ăn không ngon. Sau khi xào đậu xong, mình sẽ cho đậu ra ngoài tô để thật nguội và lấy màng bọc thực phẩm đậy lại để tránh bị khô mặt. Tiếp theo, mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng 200g bột gạo, 65g bột năng và 1/2 muỗng cà phê muối. Thêm vào hỗn hợp bột 300ml nước, mình sẽ khuấy đều. Để bánh được bóng đẹp sau khi hấp, mình sẽ thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn và khuấy đều lên. Tiếp theo, mình sẽ nấu 600ml nước. Khi nước sôi thì mình tắt bếp, khuấy đều bột một lần nữa và cho từ từ phần nước vào. Mình vừa cho mình vừa khuấy. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ đổ từng chút một, đừng đổ nhiều quá, kẻo bột chín bị đặc. Và để 30 phút cho bột nở. Trong khi chờ bột nở, mình sẽ đi chuẩn bị các nguyên liệu còn lại. Phần tôm khô thì Hana sử dụng 100g. Mình sẽ cho nước vào ngập tôm và ngâm khoảng 10 phút. Sau 10 phút, mình sẽ đem tôm đi rửa thật sạch và để ráo nước. Sau khi tôm ráo nước thì mình sẽ đem đi giã thật nhuyễn hoặc cho vào máy xay và đem tôm đi xào cho tới khi khô. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn tôm có màu đỏ, mình có thể cho vào 1 muỗng cà phê dầu màu điều. Nếu không thích, cô bác, anh chị và các bạn có thể bỏ qua. Phần tôm xong, mình sẽ đi chuẩn bị phần dưa chua ăn kèm. Cho vào thau 700ml nước, thêm vào 1/2 muỗng canh muối khuấy đều lên. Để làm đồ chua, Hana sử dụng 1 củ cải trắng và 1 củ cà rốt. Mình sẽ bào mỏng và cắt sợi. Hana thích làm như vậy hơn vì ăn cảm giác ngon hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể dùng bào sợi để mình bào cho lẹ.
Cho hết phần củ cải và cà rốt vào nước muối. Mình sẽ trộn đều lên và ngâm khoảng 10 phút. Phần nước ngâm thì Hana sử dụng 300ml nước, 170g giấm, 60g đường cát. Khuấy đều hỗn hợp cho đường tan. Sau 10 phút, mình sẽ đem củ cải và cà rốt đi vắt bỏ bớt nước. Cô bác, anh chị và các bạn không cần phải vắt khô. Và cho vào hỗn hợp giấm trộn đều lên. Mình sẽ đậy nắp lại, cho vào tủ lạnh ít nhất khoảng 1 tiếng trước khi dùng. Bánh bèo ăn ngon thì không thể thiếu phần tóp mỡ ăn kèm. Hana không sử dụng tóp mỡ. Mình sẽ thay thế bằng 3 lát bánh mì sandwich. Sau đó đem đi cắt khối vuông nhỏ. Khi dầu sôi thì mình sẽ cho bánh mì vào chiên cho tới khi vàng. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho nhiều quá. Mỗi lần chiên mình chỉ cho một ít. Khi chiên bánh xong, mình sẽ vớt ra ngoài một cái rây để cho thật là nguội. Và sau khi nguội cho vào hộp đậy kín lại để tránh bị mềm. Bánh bèo ngon hay dở cũng phụ thuộc vào nước mắm. Phần nước mắm thì mình sẽ dùng 100g đường, 70g nước mắm, 300ml nước và thêm khoảng 1/2 muỗng canh giấm. Mình sẽ khuấy đều lên, bắt lên bếp nấu cho nước mắm sôi thì mình tắt bếp và để cho thật là nguội. Để làm mỡ hành, Hana sử dụng 1/2 chén hành lá cắt nhỏ, thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm bọc lại, cho vào lò vi sóng khoảng 20 giây. Để bánh luôn có xoáy đồng tiền ở giữa thì nước trong nồi phải thật nhiều, lửa thật lớn và nước thật sôi. Trước tiên, mình sẽ làm nóng chén ở lửa lớn khoảng 2 phút. Không có chén đá, mình dùng chén nhôm cũng được. Sau 2 phút, khuôn đã nóng, mình sẽ khuấy đều bột lên. Tùy theo khuôn nhỏ hay khuôn lớn mà cô bác, anh chị và các bạn cho bột vào. Mỗi chén, Hana cho khoảng 3/4 muỗng canh. Khuôn của Hana có đường kính khoảng 5cm và chiều cao 2,5cm. Mình sẽ hấp 45 giây. Sau 45 giây, mình sẽ dỡ nắp ra và xả hơi. Nếu bột mà mình hấp quá 45 giây thì lớp bột trên mặt sẽ chín hết. Vì vậy đây là nguyên nhân mình dỡ ra mà bánh bèo không có xoáy. Tùy theo lượng bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ canh. Sau khi xả hơi 30 giây, mình sẽ đậy nắp lại, hấp ở lửa lớn thêm 4 phút nữa là bánh đã chín. Với công thức và cách làm này, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải thoa dầu chống dính vào khuôn. Sau 4 phút mình sẽ dỡ nắp ra, thả những chén bánh này vào thau nước là bánh dễ dàng lấy ra. Nước mình dùng nước bình thường, đừng lạnh quá. Nếu cô bác, anh chị và các bạn ở những xứ lạnh thì mình pha nước khoảng 30 độ C là được. Vì chén bột đang nóng, nếu mà mình cho vào thau nước lạnh quá, nhiệt độ thay đổi đột ngột, chén dễ bị nứt và bị bể. Phần bột còn lại trước khi hấp thì cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều lên. Mình tiếp tục lặp lại như vậy cho tới hết. Sau 4 phút, bây giờ chén bánh đã nguội, mình có thể dùng dao xoay vòng tròn trên thành lấy bánh ra một cách dễ dàng. Bánh rất là mềm và mịn, đặc biệt là không dính vào chén. Sau nhiều lần tìm tòi học hỏi và thử nghiệm thì đây là công thức bánh bèo Hana cảm thấy ngon nhất, với cách làm đơn giản và thành công nhất. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn để ý thời gian sao cho bột chín vòng ngoài mà tránh giữa chưa chín, mình dỡ nắp ra là lúc nào cũng có xoáy. Phần bánh nếu ăn không hết thì cô bác, anh chị và các bạn mình đừng chét đậu xanh hoặc là tôm thịt lên trên. Mình xếp bánh vào hộp đậy kín lại để qua ngày hôm sau trong tủ lạnh lấy ra
vẫn mềm ngon như mới. Khi ăn, mình chỉ cần cho phần nhân lên trên, chan nước mắm là đã có một món bánh bèo nhanh gọn lẹ cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 6.